chiên tôi thì nghe tiếng tôi. Ai cũng biết điếc là khổ. Người điếc bị người ta coi khinh và còn xem họ như những người chuyên làm phiền người khác. Điều đáng buồn là người ta thường thiện cảm với người mù, người què, nhưng lại thường nổi xung và bực bội với người điếc. Có một lần tôi đi xức dầu bệnh nhân. Sau khi nói chuyện, tôi hỏi bà cụ có muốn xức dầu không? Bà liền nói, con đâu có đau đầu đâu. Hóa ra bà bị điếc, tưởng tôi nói bà có đau đầu không. Điều đáng buồn là người điếc lại không biết mình bị điếc, nên vẫn vô tư sống. Có một người đàn ông đi gặp bác sĩ để kể về người vợ của mình. Tôi cho rằng vợ tôi bị điếc. Cô ấy chả nghe thấy tôi nói gì, mà toàn khiến tôi phải nhắc lại. Người bác sĩ trả lời, được rồi, bây giờ anh cứ về nhà. Tối nay đứng cách vợ 6 mét và nói một điều gì đó. Nếu bà nhà không trả lời, đứng lại gần 2 mét nữa và nhắc lại. Cứ tiếp tục như thế để xem mức độ nghễnh ngãn của bà ấy nặng đến mức nào. Người chồng trở về nhà và thực hiện đúng theo chỉ dẫn. Ông đứng cách vợ 6 mét khi bà đang thái thịt trong bếp và hỏi, cưng à, tối nay mình ăn gì vậy? Ông không nghe thấy câu trả lời. Ông đứng gần lại 2 mét nữa và hỏi lại. Vẫn không có câu trả lời. Ông đứng gần thêm 2 mét, vẫn chẳng thấy gì. Cuối cùng, ông tiến sát lại sau vợ và hỏi, em yêu, tối nay mình ăn gì? Cô vợ bực mình quát, đây là lần thứ 4 rồi nhá, thịt bò hầm. Ai cũng biết điếc là khổ, điếc là cách ly với thế giới bên ngoài. Điếc là khổ mình và phiền toái với người bên cạnh. Thế mà cuộc đời vẫn còn đó những kẻ giả điếc làm ngơ. Họ cố tình bịt tai để khỏi nghe tiếng đồng loại, kể cả tiếng Thiên Chúa. Họ giả điếc để sống theo ý mình. Họ cố tình gạt ra ngoài tiếng nói của lương tâm, của sự thật và chân lý. Họ bất chấp lề luật. Họ bỏ ngoài tai lời khuyên dạy của Thiên Chúa và tha nhân. Con người của kẻ giả điếc là tự tách mình ra khỏi cộng đồng xã hội để sống theo ý riêng. Hôm nay Chúa bảo, chiên ta thì nghe tiếng ta. Chúa mời gọi chúng ta là con Chúa, hãy sống theo giáo huấn của Chúa. Hãy bước đi theo đường lối của Ngài, bước đi theo sự dẫn dắt của Ngài để được bảo vệ, chở che. Ngài sẽ bảo vệ chúng ta như mục tử bảo vệ đàn chiên khỏi sự tấn công của sói dữ. Ngài sẽ dẫn chúng ta đến đồng cỏ xanh tươi bên dòng suối mát, là ân sủng của Ngài luôn đong đầy trên cuộc đời chúng ta. Bước đi theo Ngài thì sẽ không đói, không khát bao giờ. Lời mời gọi, chiên ta thì nghe tiếng ta, còn là tiếng mời gọi con người làm điều lành,
tránh điều dữ. Ngài tha thiết kêu mời con người sống trong tình bác ái yêu thương. Sự bác ái không chỉ dừng lại ở việc yêu người yêu mình, mà còn yêu cả kẻ thù. Tình yêu thương không dừng lại việc không làm tổn thương đến ai, mà còn biết giúp đỡ, chia sẻ với nhau trong vui buồn cuộc đời. Hôm nay, ngày dành riêng để cầu nguyện cho ơn gọi làm linh mục và tu sĩ. Chúng ta hãy xin cho giới trẻ hôm nay nghe được tiếng Chúa kêu mời giữa biết bao ồn ào của cuộc đời. Xin cho họ không chỉ lắng nghe được tiếng nói của sự thật, của chân lý giữa xã hội đầy lừa đảo bon chen, mà còn dấn thân bước đi theo tiếng Chúa kêu mời. Chúng ta cũng xin Chúa cho những bậc làm cha, làm mẹ biết giáo dục và hướng dẫn con cái sống tinh thần tin mừng, để cống hiến cho giáo hội những mầm giống ơn gọi tốt lành. Nguyện xin Chúa Giêsu, mục tử nhân lành, chúc lành cho hết thảy những ai đang khao khát dâng hiến cuộc đời để phục vụ cho lợi ích tha nhân và nước trời. Amen.